phiền ai đó ghé đây mượn bờ vai mỗi ngày, lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời. Chuyện tôi muốn nói đây về có những ngày tấm lòng đắng cay, không nên tỏ, những giấc bởi mơ khi biết rồi không thành, cũng chỉ giữ trong những tim, giọt nước mắt long lanh. tự tin lúc không giờ. Quan trọng không phải là bạn nói thế nào, mà là lời bạn nghe chân thành đến bao nhiêu. Quỳnh ơi, em biết gì chưa? Biết gì chị? Sắp tới chị sẽ ra một bộ sách là Anh và Em. Đây là cuốn em nè. Còn cuốn anh á, có một người bạn mà em quen trong đó đó. Một người bạn rất là thân luôn. Bạn thân hả chị? Bạn thân của Thân hai đứa mình chung. thân hai đứa mình. Dạ. Ai ta, mình nhiều bạn thân quá không? Mà để chị gợi ý tiếp nha. Cái người bạn thân rất là thân đó đủ hiểu về em để có thể mô tả em. Quỳnh là cô gái thiện lương nhất mà tôi đã từng gặp. Cô ấy có thể hát bất cứ đâu. Hát trong phòng tắm, hay là hát trên lúc mà chạy xe, hát khi làm việc nhà. Cô ấy tin tất cả mọi người mà cô ấy gặp, đến mức mà đôi khi bị lừa luôn. Tôi rất là tức, nhưng mà tôi vẫn nghĩ là một cô gái ngây thơ như vậy mới là một thiên sứ thật sự ở trong đời. Quỳnh có nghĩ như vậy không? Ai mà biết mình đang hát trong nhà tắm. Đó thì phải là người bạn rất là thân Rất của hai đứa thân, mình. dạ. Đó, người đó biết đúng không dạ? Thật ra là em nghĩ bạn ấy nói hơi quá về em, dùng nhiều từ hoa mỹ quá nói về em, chứ thật ra là em không nghĩ như vậy. Quỳnh công nhận là Quỳnh khá là tin người. Chỉ cần là mình mở lòng với người đó là mình tin hết ruột gan của mình có bao nhiêu là mình cho hết, mình không có tiếc gì hết á. Có một cái gì đó mình cảm thấy mình cho được là mình cho hết, mình không giữ lại cho mình cái gì hết. Thì đó là một cái phần mà em cảm thấy nhiều khi là mình có quá thật thà hay không, mình có vậy, nhưng mà đó là một phần tính của mình rồi, và Quỳnh chấp nhận với cái tính đó. Dạ, vậy không phải đây là cô gái ngu ngơ đâu, đây là cô gái giàu. No way. Có nhiều cho hết. Thôi, thà mình Bớt giàu lại. lòng tin, chứ không lẽ mình gặp ai mình cũng nghi ngờ, phải không? Yeah. Nhưng mà cái điều hay ở đây á, cô gái đi giữa những cái ranh giới thật giả đó, nhưng mà vẫn không bị nghiêng về bên nào, vẫn không bị sống giả quá, mà cũng không phải là người quá thẳng thắn tìm kiếm sự thật quá nhiều, mà chấp nhận cả hai phía của vấn đề là thôi chấp nó luôn đi, chắc chắn phải có một phần thật một phần giả, chứ bây giờ sao bắt người ta thật hoài, bắt người ta giả mãi được. Em có phải là cái người mà đòi hỏi ở những cái người mình gặp á quá nhiều không, hay là sao cũng được? Đối với em, ai cũng vậy. Nghe từ cái nhìn đầu tiên á là mình cố gắng không đánh giá họ qua bề ngoài, không có đưa ra một cái nhận xét khách quan gì nhất. Em thích á là ngồi nói chuyện, nhìn thẳng vô mắt họ, coi họ đang nghĩ gì. Và mình thích cái cảm giác là mình nhường người khác để cho họ bộc lộ bản thân họ. Bởi vì là như vậy em cảm thấy là mình sẽ gần gũi với họ hơn, họ sẽ sẵn sàng mở lòng với mình. Nhưng mà đôi khi người ta né cái ánh mắt trực tiếp của mình, bởi vì em biết cửa sổ tâm hồn. Ai đâu khi không tự nhiên cho người Cứ lạ nhìn vô hoài. cái cửa sổ của mình, rồi người ta nhảy vô cửa sổ, người ta đi vô, người ta kiểm tra phòng ngủ có gì, phòng bếp có gì, tủ lạnh đừng cái chi, thì không có được, đúng không? Nên không phải ai mình cũng kết nối trực tiếp được. Vậy thì hẳn lá thư lần này hợp với em. Tại vì những lá thư mà chị chọn trong buổi ngày hôm nay á, đây, chị nghĩ là chị có đánh dấu lá thư này khá là hay. Đây, em chào chị ạ, em sinh năm 1998, là gần như đầu 2000 luôn rồi đó. Còn bạn của em á, người em thích á, sinh năm 1994. Em và anh quen nhau qua Tinder. Chị với chồng sắp cưới cũng quen qua Tinder, là một cái app hẹn hò đấy. Sau những lần hẹn gặp nhau, em cảm thấy bọn em nói chuyện rất là hợp nha. Anh tâm sự với em về mọi biến cố trong cuộc đời anh, về công việc, về gia đình, về con người anh, về những lần thất bại, những tổn thương. Lúc nào anh cũng trong tâm trạng suy ngẫm, buồn buồn. Sau đó một thời gian em đã nhận lời yêu anh. Thật sự anh rất ấm áp, chiều chuộng và tỏ ra có tình cảm với em nhiều. Trước khi yêu em từng hỏi về chuyện tình yêu gần nhất của anh chỉ kể là có yêu một chị gần 4 năm. Rồi cũng không kể gì nhiều nữa. Em lên em tìm Facebook của chị nhưng mà có lẽ là khóa rồi, nên không có tìm được nhiều thông tin. Rồi vào một đêm em bỗng tìm ra Facebook hiện tại của chị đó. Em phát hiện một chuyện động trời mà anh chưa từng kể với em. Đoán xem chuyện gì?
không lẽ chị đó có gì với anh đó? Trời ơi, có gì là có gì, ví dụ như là Tức là tình mang thai với anh đó hay là có con với anh đó hay sao? ồ wow, xuất sắc. Có không? Anh chị này đã từng kết hôn từ năm 2019 và đã có một đứa con hơn 7 tháng. Oh my God. Hay á Quỳnh. Điều đáng nói là anh ta mới ly hôn thôi. Lúc trước quen em tầm 1 tháng. Vậy là quen mà chia tay xong rồi ly thân xong thì mới 1 tháng sau mới quen bạn này, chứ không phải là quen chồng chéo nha. Lúc biết tin em thật sự rất buồn, hụt hẫng, thất vọng và giận anh. Rất nhiều nguồn suy nghĩ trong em là liệu em chỉ là một người thay thế bù đắp những mất mát của anh. Liệu anh có còn yêu chị không? Liệu anh có đang lừa dối em điều gì nữa không? Liệu thật sự anh có tình cảm với em không? Nhưng em chưa nói cho anh là em biết. Đến nay đã 3 ngày rồi mà nhìn anh vẫn cứ cười cười, vẫn ấm áp rồi vẫn quan tâm tới mình thành ra cũng lại thương. Từ chuyện công việc hôn nhân của anh đều suy sụp mà. Và điều em lo sợ nhất là bây giờ một ngày đó liệu anh có quay lại bên gia đình của anh không? Em bế tắc quá, em phải làm gì bây giờ? Em cảm ơn mọi người đã đọc thư của em và hy vọng nhận được lời chia sẻ từ chương trình. Em cảm ơn rất nhiều. Một bạn giấu tên gửi thư cho chương trình. Chị không nghĩ lá thư này là khẩn thiết nhưng nó quan trọng đối với cái nội tâm và những quyết định của bạn sau này. Em có bao giờ có những trải nghiệm tương tự không? Nói về cái cuộc tình giữa bạn với anh này thì mọi thứ nó vẫn đang đẹp đúng không chị? Nhưng mà anh này thì kiểu là không nói cho bạn biết là anh đã có vợ và có con. Chưa nói đây. Chưa nói. Hiện tại chưa nói nhưng mà bạn gái mình đã phát hiện ra. Em nghĩ là bạn suy nghĩ cho kỹ rồi cả hai nên nói chuyện thẳng thắn với nhau về vấn đề này. Để nếu như thật sự anh thương bạn này thì anh một lần anh khai hết, đừng giấu gì bạn. Còn nếu như mà anh ngập ngừng, anh ú ớ, anh nói sao em biết, em đào sâu vào đời tư của anh quá, anh không thích như vậy. Nếu bạn yêu thật sự, bạn cho người đàn ông này cho là hẳn 1 tuần anh suy nghĩ đây rồi xong sau đó mình sẽ có cuộc nói chuyện thứ hai. Thì Quỳnh nghĩ cái cách đó là cách giải quyết nó đơn giản nhất. Nhưng bạn phải chấp nhận cái kết quả của nó. Tại vì không thể nào bạn sống với một người là dấu bạn có gia đình rồi bạn có quyền biết cái điều đó. Chứ không phải là bạn là một đóa hoa đẹp, bạn ở trong một cái lồng thật đẹp và bạn không biết gì về xung quanh người đó hết. Điều đó không thể. Và bạn có cái quyền biết nhưng bạn không can thiệp vào cái cuộc sống trước của họ. Bạn biết với một mức độ khách quan để bạn quan tâm, chia sẻ như vậy thôi. Vậy thì tính ra em là người luôn tìm kiếm sự thật để mà mình xử lý, chứ không phải là tìm kiếm sự thật để mà mình làm rối lên. Đúng, em không thích cái chuyện là mình làm rối lên được cái gì. Chuyện đó đã qua rồi và cách bây giờ mình phải sống tiếp, hướng về tương lai thôi. Và nếu như thật sự bạn yêu cái người đàn ông này, muốn cả hai cùng sống tốt hơn thì mình nên nói thẳng. Đừng giấu nhau bất kỳ một cái điều gì hết. Em nghĩ cái chuyện mà mỗi người có một cái thế giới riêng cần phải che giấu phủ phận. Nó là một cái cớ. Thì nói thế này cho dễ hiểu nha. Em có nhớ mỗi lần mình biểu diễn trên sân khấu không? Một cái sân khấu rất là lộng lẫy, trang hoàng, mình cũng mặc đồ rất là đẹp đúng không? Thì sau lưng của cái sân khấu là cái hậu trường sẽ là những cái màn sao, một cái bức màn đen, sau đó chấm ngôi sao. Còn những người mà hậu đài á, như là âm thanh, ánh sáng là người hỗ trợ nè, và nhiều khi là diễn viên hoặc là kéo màn á, đều phải mặc đồ màu đen. Và họ phải mặc đồ màu đen và cái tấm màn phải rất là rực rỡ để nó che lại những cái thứ nó hỗn độn, nó xô bồ, nó thiếu thẩm mỹ ở đằng sau, để cho người ta chỉ nhìn thấy những cái gì đẹp nhất, long lanh nhất ở trên sân khấu thôi. Vậy thì bức màn nó đâu có sai đâu em. Bức màn nó làm cho cái sự cảm nhận của khán giả nó được trọn vẹn hơn. Chỉ tập trung vào những cái gì tốt đẹp nhất người ta đang muốn mang đến cho mình. Thì cái phần mà mình giấu chút xíu, mình che lại á, nó không sai đúng không? Chị nói đúng, nó không sai. Nó không sai bởi vì là có thể người này thương cô này quá, sợ cô này biết cái kết quả và cô này sẽ phản kháng lại là tại sao anh lại lừa dối tôi, cho nên là anh này không nói ra. Thì nếu như mà bạn biết rồi thì nên nói thẳng với người kia. Đó là chưa đến mức mà hai bạn kết hôn. Nếu như sau này bạn kết hôn, đó là một mối quan hệ khác nữa, và bạn lại phát hiện ra người này đã từng có vợ có con, đó như là một chuyện đã rồi, thì lúc đó bạn sẽ mang trong mình cái cảm giác là bị lừa dối hoàn toàn. Thì liệu lúc đó bạn có thể tin tưởng được người này để bước tiếp nữa hay không, hay là bạn mang cái câu hỏi hoài nghi này suốt đời luôn? Nó sẽ khó khăn hơn rất là nhiều cho giải quyết vấn đề. Cho nên là mình biết sớm, mình hỏi sớm, có câu trả lời sớm, mình không phải phân vân, và mình
suy nghĩ tiếp tục là mình có tiếp tục mối quan hệ này hay là mình dừng lại, mình giữ một cái khoảng cách ổn định, rồi mình move on, tiếp tục thôi, tiếp tục một cái mối quan hệ khác hay sau đó. Dạ. Vậy nếu bạn là khán giả trong một cái vở kịch mà chúng ta vừa nói đó, thì bạn còn giữ được cái cảm xúc trọn vẹn yêu mến cái người thần tượng của mình khi biết là ở đằng sau hậu trường trong họ rất là nhếch nhác không? Đương nhiên là khi phát hiện ra một điều gì đó mình không bao giờ mong muốn nó như vậy, nhưng mà nó là như vậy. Bản thân mình một phần nào đó trong trái tim của mình nó cũng đã có vết hằn rồi, có một cái gì đó tổn thương rồi. Nhưng ở đây yêu một người không chỉ là hai người lúc nào cũng xây dựng cái thế giới màu hồng, lúc nào cũng sống xung quanh mọi thứ đều rất là đẹp đẽ, xây dựng những câu chuyện hoàn hảo cho mọi người thấy. Đó là không phải hoàn toàn là tình yêu, mà tình yêu đó là chấp nhận những cái điều không hoàn hảo của nhau, không tốt của nhau. Mình chấp nhận hết những điều đó, mình vượt qua được những điều đó, mình bước tiếp thì mối quan hệ đó nó mới vững chãi và đi đến cuối cùng được. Dạ. Nhưng đôi khi Trinh vẫn giữ quan điểm là những cái màn đen đó nó có lợi. Giống như ba mẹ Trinh hay hỏi là hôm nay làm mệt không con? Dạ. Mình nói không làm gì mệt, cái này vui, con đi làm được nhiều người yêu mến lắm, con làm nhẹ nhàng lắm. Nhưng mà người ta cũng không biết, ba mẹ cũng không biết những cái nỗi vất vả và những cái sự hao hụt sức khỏe của những cái ngày quay 6 giờ sáng cho đến 2 giờ đêm. Đó, mình cũng sẽ nói là hôm nay anh có chuyện gì vui không anh, kể em nghe. Hôm nay anh công việc rất là bình thường, em không có gì hết. Nhưng người ta sẽ không nói cho mình biết là chứng khoán bị sụp, hay là anh vừa mất một cái hợp đồng lớn, anh vừa có một cái khoản nợ phát sinh. Tại vì nói ra em có giúp được cái gì đâu, chứ con có nói là ba mẹ lo thêm chứ giúp được cái gì đâu. Nên đôi khi những cái màn đen che lại nó là một cái dụng ý tốt, nó không phải là muốn giả tạo, muốn giấu giếm, mà đôi khi chỉ là sợ người ta thấy được những cái phèo phổi ở bên trong mình nó kém phần thẩm mỹ, nó làm cho cái thực tại không được khá hơn mà lại còn tồi tệ, nó làm cho bạn bị lo lắng. Nói Trinh giải thích như vậy, nếu anh ta giải thích như vậy em có hài lòng không? Em nghĩ rõ ràng anh ta là anh ta, ba mẹ em là ba mẹ em. Ba mẹ em là người lớn thì đương nhiên ngay cả hiện tại đi em có những mối lo và những cái điều gì đó trong suốt quá trình 10 năm, 11 năm đi hát thì em vẫn không có nói cho ba mẹ nghe. Tại vì ba mẹ mình xác định ba mẹ là người để mình yêu thương, để một cái nơi mà để mình về, mình cảm nhận được hạnh phúc gia đình. Mình không muốn cái điều đó mất đi, cái điều đó không tốt cho sức khỏe của ba mẹ mình. Cho nên là có chuyện gì khủng khiếp trên đời xảy ra đi nữa thì dứt khoát không kể cho ba mẹ nghe. Đó là cái Quan điểm em đang là sự khác nhau hả? Giờ chị vẫn nói được là nhưng mà ảnh không phải là ba mẹ. Nhưng anh sẽ nói là sợ Quỳnh lo, sợ okay. Em lo, sợ cô gái này lo cái em hao hụt sức khỏe. Em đừng có lo cho anh, tụi anh ly hôn rồi. Nhưng mà em chỉ sợ là em biết cái em lận, em bị hao hụt sức khỏe thôi. Nên là anh mới giấu em đó. Nếu mà giấu được ngày nào thay ngày đó, anh giấu được em được 1, 2 năm, 3 năm gì đó, mốt mình về cưới nhau á thì anh mới nói cho em nghe. Nghe coi được không? Nghe lọt tai. Sweet quá ha. Thì tùy bạn là cô gái như thế nào. Cô gái mạnh mẽ nói không sao anh, em chịu được, em không có gì hết, em chỉ cần biết nó là như thế nào thôi rồi mình tính tiếp chuyện mình. Còn một cô gái mà kiểu không chịu được cái điều đó đi, chỉ suy nghĩ về sự lừa dối của người kia thì họ không thể nào vượt qua được. Như bạn này thật ra bạn đang cũng có một cơn khủng hoảng đấy. Bởi vì một nửa sự thật không phải là sự thật, một nửa ổ bánh mì chưa phải là một ổ bánh mì. Đúng rồi, mình nghe thư bạn viết thì chắc chắn rằng bạn rất là yêu người đàn ông đó. Và suy nghĩ xong những điều bạn cần nói, cần hỏi và chấp nhận cái rủi ro khi mà hai người nói chuyện. Rằng một, anh này sẽ im lặng không nói gì, sẽ tự nhiên xây dựng một bức tường với bạn, thì bạn sẽ phải là người vượt qua bức tường đó. Bạn sẽ phải khiến cho người đàn ông này tin tưởng mình và để họ nói cho bạn những cái cảm giác của họ khi mà tại sao họ không nói ra cho bạn biết. Có thể là họ quá yêu bạn, họ sợ nói ra rồi bạn sẽ gọi là gì, tan nát cõi lòng. Tại vì một phần họ có thể hiểu được cái tính cách của bạn, cho nên là họ sợ nói ra sẽ làm bạn tổn thương. Nói chung là họ sợ mất bạn, nên là họ không nói ra. Còn một cái nữa là người đàn ông này không rõ ràng, không có gọi là nhu nhược, không dám nói cho bạn biết. Thì thôi,
bạn cũng hãy mạnh mẽ lên mà dành những thời gian yêu bản thân mình hơn, chăm sóc mình hơn. Cũng có thể một cái option khác, một cái sự lựa chọn khác là mình chưa đủ tin tưởng để người đó khai thiệt hết tất cả những gì anh ta lo sợ nhất. Và cũng là một người đã sử dụng app hẹn hò. Mình không nghĩ rằng anh ấy ngay lần đầu tiên tải app là để tìm một cái người để tiếp tục đồng hành một cuộc đời, mà có thể là chỉ muốn tìm người chia sẻ trong một cái khoảnh khắc nào đó, hoặc là vài người để chia sẻ trong khoảnh khắc nào đó. Nên ngay từ những động cơ và cái thời gian quen nhau của hai người cũng không dài lắm. Nên hy vọng là bạn sẽ thật là sáng suốt trong những bước đi tiếp theo. Đừng để cái bản tính bao dung, yêu thương, vị tha đến mức mù quáng của phụ nữ làm cho bạn say đắm một cái bức tượng mà mình đã dựng nên về một người đàn ông cam chịu, yêu thương chính mình và sợ mình đau khổ nên không nói cho mình biết, mà không chịu chấp nhận tất cả những cái mặt khác của một vấn đề đầy gai góc. Trinh nghĩ là bạn có quyền để bước hết tất cả những cái vấn đề mà mình đang lo lắng. Như Quỳnh nói một điều rất chính xác, không biết thì hỏi. Mình hỏi thẳng và xem những cái phần trả lời như thế nào để mình hiểu mình đang yêu một người như thế nào, rồi mới tiếp tục để quyết định là có bước tới nữa hay không. Vấn đề không phải là anh ta đã đi qua bao nhiêu cuộc hôn nhân, mà là thái độ của anh ta với bạn ngay lúc này. Có muốn rõ ràng, có muốn chia sẻ sự thật, có muốn chia sẻ cuộc đời với nhau không? Hay là cùng nhau đang diễn một cái vở kịch đẹp mà hết suất đó thì khán giả đi về, để anh ta có thể thoải mái vào hậu trường xả vai với một vài những người bạn và cuộc đời khác của anh ta. Bạn muốn rực rỡ trên sân khấu hay bạn muốn trở thành người đồng hành trên đời thật, đó là do sự lựa chọn của chính mình. Và cảm ơn Quỳnh rất là nhiều vì đã rất kiên nhẫn để cùng đồng hành chia sẻ với quan điểm của mình nhẹ nhàng, dễ thương. Chỉ có một món quà nhỏ nhỏ cho Quỳnh. Hồi đó thì Quỳnh nói Quỳnh thích Hội An phải không? Dạ. Đó, em có thể mở quà nè. Chị có chuẩn bị cho em một món quà từ Y25 của chị Hải Yến. Chị ấy chọn một tính cách và chọn Hội An là món quà cho cô gái yêu Hội An. Sao em yêu Hội An nè? Có lẽ đó là nơi thơ mộng nhất mà trên khắp đất nước Việt Nam mà em được đến. Nó có nhiều kỷ niệm. Buổi sáng mỗi buổi sáng đi dạo ở Hội An, lúc đó chưa có người, sương xuống rồi rất là lạnh. Nó lãng mạn. Có lồng đèn rồi có những bức tường Có nhiều cổ. cái lồng đèn. Có hoa giấy nhờ. Em mở ra nha. Dạ. Em mở ra nha. Để sao có mùi Hội An trong đó không? Như thế nào nhờ? Oh my god. Thích không? Đẹp quá. Giờ sao mình xịt thử hả chị? Xịt thử đi cho chị cũng muốn nghe thử. Có mùi Hội An, chị cũng mê Hội An lắm. Thơm quá. Rất là thanh nhã đúng không chị? Mùi trà. Đây trong cái tờ này có ghi này để chị xem nào. Có mùi của basil, rất là dễ chịu. Em rất là thích cái mùi trà. Nói chung cái mùi chủ đạo chính của em mùi trà nhiều nhất. Và nó làm cho mình có cảm giác bình an, tĩnh lặng, giống như là cái tính cách hướng nội của mình. Đấy, những cô gái hướng nội giống như lá thư vừa rồi thì thường suy nghĩ cho người khác nhiều hơn và hay có cảm giác là thôi hay mình chịu đựng thêm chút xíu cho người ta được thoải mái, được bình an. Nên đó cũng chính là khuyết điểm đó. Và hy vọng là cái món quà của Y25 với dòng nước hoa Déjà Vu Hội An này giúp chúng ta flashback lại, mình tìm lại những cái ký ức mình đã lạc mất và những cái mảnh ghép, những cái giấc mơ mình tưởng là đã từng gặp ở đâu đó đó, đôi khi sẽ nói ra mình là ai. Và những cái sự dối trá hay cả những cái sự thật khi nó va vào nhau, nó sẽ tạo ra những cái cơn suy nghĩ để cho mình tìm thấy thật sự mình muốn gì trong cuộc sống này. Và đó cũng chính là thông điệp dành cho bạn. Cảm ơn Tư Châu Như Quỳnh. Còn bây giờ chúng ta đến với không gian âm nhạc nhé. Anh à, đừng mãi buồn bã về với em, vì một mai lỡ đôi ta chợt sẽ lối. Anh à, đời lắm bon chen nhiều đổi thay, còn em vẫn mãi nơi đây chờ anh về. Tìm được nhau đâu dễ rồi hợp tác, thôi cứ vui cứ yêu đến hết cuộc đời.
trái xót xa, em vẫn muốn anh tìm thấy bên ai tình yêu đắm say. Chuyện đôi ta hãy ngủ say trong đêm sâu. Anh còn nợ em rất nhiều lời xin lỗi cho những ngày em chịu khổ một mình. Em ở đó một mình và cằn cỗi, sẵn lòng tha, nhưng anh vẫn lặng thinh. Năm tháng đó làm người ta khôn lớn, chẳng thù dai mà cũng chẳng nhân từ. Khi quên mất ai là người có lỗi, người năm nào cũng đã hóa người dưng. Tìm được nhau đâu dễ rồi hợp tác, thôi cứ vui cứ yêu đến hết cuộc đời. Lỡ một mai nếu tình ta rẽ ngang đôi đường thì người biết không, em thầm cầu mong anh giữ yêu yên bình. Đây phải những yêu thương mình em chót mang, mềm mỏi tay đặt lên trái tim bé nhỏ. Anh hãy khoe má dẫu hằn mờ vì những nhớ thương vẫn còn đó, chất chứa mối ân tình này. Anh à, nếu mai sau em nhắm mắt, đừng oán trách